Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Năm 1988, tại lễ trao giải Oscar lần thứ 60, một cơn sóng đến từ Trung Hoa đã càn quét hầu như tất cả giải thưởng quan trọng trong đêm trao giải. Cơn sóng này mang tên Hoàng đế cuối cùng. I have decided that you will be the new lord of 10,000 years. You will be the son of heaven. Bộ phim dưới bàn tay chỉ đạo của đạo diễn người Ý Bernardo Bertolucci được đề cử tổng cộng 9 giải Oscar và giành cả 9 giải. Trong đó có những giải quan trọng như phim hay nhất, đạo diễn hay nhất và dĩ nhiên là có giải nhạc phim xuất sắc nhất. Bộ phim có sự góp mặt của 3 nhạc sĩ đến từ 3 đất nước khác nhau: Ryuichi Sakamoto, David Byrne và Su Kong. Ngoài giải Oscar, nhạc phim cũng giành cả giải Grammy trong cùng năm. Mở đầu bằng bản nhạc đậm chất Trung Hoa truyền thống của David Byrne, một không khí xa xưa dần hiện ra trước mắt khán giả. Các nhạc sĩ từ những nền văn hóa khác nhau với phong cách khác nhau đã cùng tạo ra một bộ phim đan xen giữa Tân Cổ, Đông Tây. Ngoài bản nhạc đầu phim, một bản nhạc chủ đề khác do nhạc sĩ Sakamoto sáng tác cũng được sử dụng xuyên suốt bộ phim, tương ứng với những giai đoạn chìm nổi trong cuộc đời của Phổ Nghi, vị hoàng đế cuối cùng của Trung Quốc. Bản nhạc chia thành 2 phần, tạm gọi là phần trầm và phần bổng. Phần trầm với hướng giai điệu đi xuống được sử dụng vào những thời khắc đen tối của cuộc đời Phổ Nghi. Còn phần bổng với hướng giai điệu đi lên dùng cho những tháng ngày vinh quang hy vọng. Phần trầm đầu tiên được vang lên vào đêm từ Hy Thái Hậu băng hà. Trước khi mất, bà chỉ định hoàng đế tiếp theo của Đại Thanh. Từ lúc đó, Phổ Nghi khi ấy là cậu bé 3 tuổi, bị tách khỏi mẹ mình vĩnh viễn và chính thức trở thành tù nhân của Tử Cấm Thành. Rồi phần trầm của bản nhạc lại được sử dụng cho những phân cảnh cô đơn nhất của Phổ Nghi, ví dụ như cảnh ông muốn rời cung khi nghe tin mẹ mất. Hoặc như cảnh ông chạy theo chiếc kiệu đưa Nhũ Mẫu, người mẹ thứ hai của mình, rời khỏi Tử Cấm Thành. Hoặc ở cảnh ông đuổi theo chiếc xe chở vợ mình ra đi. Một câu nói của Phổ Nghi vẫn hay được lặp đi lặp lại trong suốt bộ phim: mở cửa ra. Một câu nói vô cùng đơn giản nhưng chất chứa khao khát tự do của một vị hoàng đế. Ngay cả trong cảnh phim rời khỏi Tử Cấm Thành sau khi thoái vị, vẫn là đoạn nhạc chủ đề này. Bước ra khỏi lòng son nhưng mà vẫn không có tự do. Chỉ đơn giản là mình chuyển từ nhà tù này sang một nhà tù khác mà thôi.
Sự lồng ghép giữa hai nền văn hóa Đông Tây vẫn diễn ra một cách rất tinh tế xuyên suốt tác phẩm. Ví dụ như cảnh Phổ Nghi chia tay người thầy ngoại quốc của mình, người đã dạy dỗ ông từ thuở nhỏ. Cảnh này lại vang lên bản nhạc Auld Lang Syne, một bản nhạc dân ca quen thuộc xứ Scotland, nhưng lại với một dạng nhạc cổ truyền Trung Hoa. Thành ra từ một bản nhạc vui lại thành một bản chia tay buồn não ruột. Một phân đoạn thú vị khác là khi Phổ Nghi chọn vợ, một bản nhạc rất truyền thống với nhạc cụ cổ truyền vang lên, tô đậm bản chất phong kiến của những cuộc hôn nhân sắp đặt. Nhưng sau đó, trong cảnh Văn Tú, một người thứ phi của Phổ Nghi, quyết định ly hôn ông, một bản nhạc đậm chất hiện đại với nhịp điệu dồn dập từ đàn violin lại vang lên. Bản nhạc này có tên là Rain, cơn mưa, một người phụ nữ tìm tự do trong cơn mưa. Không được dũng cảm như Văn Tú, Uyển Dung, hoàng hậu của Phổ Nghi, vì những lễ giáo phong kiến đã quyết định ở lại chiếc lồng son của mình và nhận được một cái kết rất buồn. Hai phong cách trái ngược cho số phận những người vợ của Phổ Nghi. Mở đầu phim là hình ảnh chiếc hộp đựng chú dế trong ngày lễ đăng cơ. Và cảnh cuối phim, khi Phổ Nghi lúc này đã già, quay trở lại Tử Cấm Thành, tìm lại chiếc hộp năm xưa và giải thoát cho chú dế. Thì chú dế này cũng là hình ảnh ẩn dụ của chính Phổ Nghi, một hoàng đế, đồng thời cũng là một tù nhân của những chế độ khác nhau và cũng là tù nhân của tham vọng chính trị của chính mình. Một cuộc đời với nhiều phong ba, thăng trầm, có những lúc vinh quang rực rỡ, cũng có những lúc đau đớn nhục nhã. Sau cùng hình ảnh động lại vẫn chỉ là một chú dế sống trong một chiếc hộp. Âu cũng là do hai chữ thiên mệnh mà ra cả. This is the Hall of Supreme Harmony, where the emperors were crowned. The last emperor to be crowned here was Eisenhower Puyi. He was 3 years old. He died in 1967.